ra cái cabin kia bên kia ngon hơn, cái này là thêm. Đứng ở trên kia là nhàn hơn ở dưới, kéo vào thôi. Bên này các bạn nhé. Video từ đây hết các bạn nhé. Các bạn nhớ like và đăng ký kênh của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều.